Thay nước này, vệ sinh bể này, rửa lọc này, hay là cắt tỉa cây thủy sinh. Đó là tất cả những công việc mà những người chơi thủy sinh đều phải làm khi mà chúng ta muốn có một chiếc bể thủy sinh tuyệt đẹp trong không gian gia đình. Và hôm nay thì trong cái phần hỏi đáp này thì mình cũng sẽ chia sẻ về một số kinh nghiệm, trải nghiệm của bản thân. Thế điều này có một số câu hỏi sau đây. Ví dụ như là câu hỏi rất là hay của bạn Trần Trung Dũng Vâng, bạn Trần Trung Dũng có hỏi mình là cách hút chất bẩn trong bể mà không hút nước thì làm thế nào. Thực ra ban đầu mình cũng không hiểu câu hỏi của bạn cho lắm. Sau đó mình nghĩ rằng là chắc liên quan tới vấn đề đó là bạn mỗi lần thay nước mình thấy là chưa hút được mấy thì đã hút ra rất nhiều nước rồi. Và vì vậy thì thứ nhất là nó gây lãng phí nước, và thứ hai là phải đưa nước ngoài vào thì có thể dẫn tới là xáo trộn môi trường ở trong bể này. Ví dụ nước hôm nay nhà máy nước thả quá nhiều clo chẳng hạn thì là làm chết cá này, chết vi sinh này. Vâng, đấy cũng là một điều mà được nhiều anh em quan tâm. Thế nên là mình chia sẻ với các bạn đó là chúng ta có thể đầu tư một con lọc thùng nhỏ nhỏ để chúng ta thay nước ở trong bể. Cách làm rất là đơn giản, đó là chúng ta mua một con lọc thùng như là con 603B của Sunsun đó. Sau đó thì chúng ta lắp vào như là lắp hệ thống lọc bình thường thôi. Và khi chúng ta bật lọc lên ấy, thì chúng ta lấy cái đầu in của lọc, chúng ta dà vào những cái phần cây thủy sinh để hút những cái phần cặn bẩn ra. Thì mình cũng có là minh họa ở đây, các bạn có thể thấy. Đây cũng hút rất là dễ. Và sau khi mà chúng ta đã hút xong cặn bẩn rồi á, thì chúng ta chỉ việc là mang cái bình lọc đấy đi, sau đó chúng ta làm sao rửa đi hết là xong. Rất là đơn giản. Thế thì khi mà bạn Trung Dũng, bạn cũng có hỏi về vấn đề nước để setup bể, thì mình thường là dùng nước máy thôi ạ. Bởi vì là chơi là nó phải tiện. Nếu mà mình chơi cầu kỳ quá, phức tạp quá, mất nhiều công sức quá thì nó thành coi như là thủy sinh nó chơi mình rồi, chứ không phải là mình chơi thủy sinh nữa. Nếu các bạn có điều kiện này, hoặc là các bạn đang xây sửa nhà cửa mà chúng ta muốn làm một cách chuẩn chỉ chuyên nghiệp, thì chúng ta có thể đầu tư thêm một cái hệ thống nước RO để chúng ta thay cho bể. Sẽ hơi mất công một chút này, và chúng ta sẽ cần phải châm khoáng này, chân thêm dưỡng này cho nước RO, bởi vì nước RO nó loại bỏ hầu hết các tạp chất ở trong nước ra. Thế nên là chúng ta có thể loại bỏ được những cái chất rắn hòa tan không cần thiết này. Hoặc là nước ở miền Bắc, ở Hà Nội thì thường là nước cứng này, nhiều cặn canxi, magie, thì chúng ta loại bỏ được những cái đấy ở nước RO đi thì rất là tốt rồi. Sau đó chúng ta pha thêm khoáng tép vào, hoặc là chúng ta bổ sung thêm phân nước vào, sẽ rất là dễ dàng khi chúng ta điều chỉnh liều lượng của nó. Còn câu hỏi tiếp theo, một câu hỏi cũng rất là hay nữa, đó là vấn đề liên quan đến của bạn Hải Lê này, rêu mini Taiwan hay rêu flame bị vàng này, và làm sao để giữ rêu sạch không bị bụi bẩn. Và bạn ấy cứ vệ sinh liên tục thì không hút hết được. Thì mình cũng chia sẻ với các bạn luôn là thực ra là bụi bẩn ở rêu thì đấy chính là một vấn đề rất nan giải của việc anh em khi mà đã chơi bể rêu lại chơi rất là nhiều cá. Rêu thì khi mà cá nó ăn, nó thải phân ra thì phân cá nó sẽ hay bị mắc đọng ở cái phần rêu đó, và làm cho bể của chúng ta rất là bẩn. Và mỗi lần chúng ta thay nước chúng ta cảm thấy bể bụi mù lên. Vì thế là khi mà chúng ta chơi thủy sinh thì thường nếu các bạn xác định chơi bể rêu rồi ấy, thì chúng ta sẽ chỉ nuôi một cái mật độ cá rất là vừa phải thôi. Hoặc thậm chí như mình thì chỉ thả một vài loại cá ăn rêu ở trong bể, rồi là một vài cái đàn cá nhỏ nhỏ để điểm thôi, chứ mình không có nuôi cá nhiều. Còn nếu mà các bạn nuôi cá nhiều thì mình khuyên là nên chuyển sang chơi cái phong cách theo kiểu lũa đá đơn giản, hoặc là chơi bể công nghệ mới có cái phần gọi là lọc tràn dưới ấy, thì cái hiệu suất lọc của nó rất là tốt, và cái mặt hút đáy của nó sẽ hút được hết những cái phân cá bẩn. Bể của chúng ta để thoáng đáy thôi, và đừng có trồng nhiều cây thủy sinh vào làm gì, thì nó sẽ rất là bẩn bể nếu chúng ta nuôi nhiều cá. Tuy nhiên là còn có một số vấn đề khác, ví dụ như là khi mà mùa nóng ấy, thì nhiệt độ cao, hoặc là điều kiện về nước, điều kiện về chăm sóc không đảm bảo, thì rêu nó cũng hay bị cái tình trạng là vàng gốc ạ. Và cái tình trạng mà vàng từ gốc ấy, nó sẽ làm cho rêu nó bị chết dần, và những cái phần mủn phân hủy của nó ấy, nó sẽ làm rất là bụi bể. Thì mỗi lần chúng ta thò tay chúng ta khoắng vào, hoặc là chúng ta cho cái vòi hút nước vào ấy, chúng ta thấy là ui giời, quá trời là bụi luôn. Thì có thể chính là do những cái thực vật này nó bị phân hủy, nó bị chết. Còn một cái lý do thứ ba gây ra bụi nữa, đó là lũa của các bạn. Thông thường thì khi mà chúng ta sử dụng các cái bộ lũa thì mua ngoài hàng thì nó chưa hẳn là lũa, mà nó mới chỉ là những cái phần gỗ. Người ta đã cố gắng là lột bỏ hết cái phần thịt gỗ ở bên ngoài, cái phần vỏ ở bên ngoài. Vì vậy nó vẫn còn có thể có những cái rắt nó bám vào, và trong quá trình mà khi chúng ta chơi, chúng ta ngâm nước ấy, thì những cái phần nó chưa gọi là lũa này thì nó sẽ bị mủn, nó sẽ bị phân hủy ra, và tạo thành những cái bụi bám ở cái phần gốc cây thủy sinh. Thì thôi thì chúng ta cứ mỗi lần thay nước chúng ta lại khoáng vào, chúng ta lại vệ sinh, chúng ta hút ra. Giống như mình vẫn hay làm ấy, đó là mình dùng một cái máy sủi
oxy, và sau đó là mình dầm cái dây sủi oxy vào cái phần bụi cây để cho cái bọt oxy nó thổi lên, nó thổi bung hết những cái bụi ra, và sau đó thì mình lấy cái ống nước để mình hút nó ra. Thì như vậy là dần dần thì mình cũng sẽ loại bỏ được tương đối á. Nói chung là cũng phải mất khoảng đôi tháng đầu tiên chịu khó vệ sinh thay nước bể ấy, thì mới có thể giải quyết được cơ bản vấn đề này. Thế nên là cũng có thể nói là thú chơi rất kỳ công, phải không ạ? Một câu hỏi nữa, đó là câu hỏi của bạn Trọng Phạm liên quan đến vấn đề là rong rêu bám vào hồ kính này, hay là câu hỏi của bạn Duy Nguyễn Công này đề cập đến việc xử lý tảo nâu bám đá ở các cái bể thủy sinh của mình. Thì mình cũng chia sẻ luôn với các bạn, rêu hại này rồi là tảo nâu này, nó là những cái thứ mà song hành cùng với chiếc bể các bạn. Trước đây thì là mình sợ cái bọn ấy lắm, nhưng mà sau khi mà mình chơi có kinh nghiệm hơn rồi, và mình phải nói là chấp nhận cái sự thật phũ phàng là không thể nào loại bỏ được những cái đấy ra khỏi bể của mình, mà mình chỉ có là làm sao kiểm soát nó ở một cách tốt nhất có thể thôi. Và những chiếc bể mới setup ấy thì thường bao giờ cũng gặp vấn đề về tảo nâu và rêu hại, bởi vì là tảo nâu, rêu hại nó phát sinh khi mà bể của chúng ta dư thừa dinh dưỡng, dư thừa ánh sáng. Vì thế là để kiểm soát ánh sáng thì chúng ta có thể là hẹn cái chế độ chiếu sáng ở mức vừa phải thôi. Ban đầu chúng ta có thể để sáng khoảng 6 giờ một ngày, sau đó thì chúng ta tăng lên đến cái mức 8 giờ, 10 giờ để tốt cho cây thủy sinh. Đấy, hoặc là chúng ta có thể là chia đôi cái quãng thời gian chiếu sáng ra. Thay vì việc là để 8 tiếng liên tục thì chúng ta có thể là để 4 tiếng, xong rồi là chúng ta cho nghỉ, sau đó chúng ta lại bật tiếp. Thì như vậy là nó cũng sẽ cách quãng, nó cũng sẽ hạn chế được một phần rêu hại. Và ngoài ra thì như các bạn có thể thấy trong cái phần ống in-out mà mình có quay ở đây, mình đã cố tình để bẩn ở đây để các bạn thấy cái sự kinh khủng bẩn thỉu của cái tảo nâu như nào. Những cái in-out thủy tinh này hoặc là những cái đường ống nước ấy, thì bắt buộc là các bạn phải lôi hẳn nó ra và dùng các cái cọ này hoặc là ngâm oxy già này để cho nó sạch. Còn ở trong bể của chúng ta, ở lũa, ở đá, ở mặt kính thì chúng ta bắt buộc phải vệ sinh thôi. Ví dụ trên mặt kính thì chúng ta có thể dùng cái cọ 5 châm để chúng ta cọ. Tuy nhiên là các bạn phải cẩn trọng khi mà dùng cọ 5 châm, bởi vì nếu mà chúng ta để cái cọ 5 châm này nó vướng vào cát ở phía bên dưới đáy bể và chúng ta kéo nó lên ấy, thì những cái hạt cát nó bị bám vào cái cọ 5 châm này, nó có khả năng là cào xước bể các bạn. Nên là chúng ta phải rất cẩn trọng. Hoặc là dùng cái que cọ rêu inox, hoặc là một cách rẻ tiền nữa đó là dùng cái cạc điện thoại này, hoặc là cái thẻ ngân hàng, thẻ mua hàng mà chúng ta không xài nữa thì chúng ta thể lôi ra để chúng ta cọ rêu tương đối là tốt. Hoặc là dùng cái dao dọc giấy, chúng ta gọi là cái dao trổ ấy, lưỡi mới nhé các bạn nhé, đừng dùng cái lưỡi cũ nó đã hoen rỉ rồi thì nó xước bể đấy. Mình dùng cái lưỡi mới mình cọ đó thì sẽ sạch được và nó không bị xước bể của chúng ta. Còn đối với tảo nâu hay là rêu hại bám ở trên cây thủy sinh này rồi trên lũa đá thì chúng ta có thể thả những cái loại mà chuyên ăn rêu. Ví dụ điển hình như là cá bút chì này, cá ô tô này, hoặc là cá bống vàng này. Đấy, cái con bống vàng thì mình đã chia sẻ với các bạn rồi là con này nó ăn tảo nâu rất là tốt. Nhưng mà tuy nhiên có một cái nhược điểm, đấy là bọn này khi lớn nó phá lắm, quậy lắm. Thứ nhất là lười ăn rêu ạ. Thứ hai là nó hay bám cá để nó mút nhớt. Và những cái loại cá như là cá đĩa này, cá thần tiên này, hay là cầu vồng size lớn này, nó rất dễ bị stress này, nó rất dễ bị yếu và chết nếu như mà cứ bị cái con bống vàng nó bám vào suốt ngày. Vì vậy là khi mà các bạn chơi thì mình cũng khuyên là trong thời gian đầu thì mình nên thả. Sau khi bể đã ổn định khoảng 1-2 tháng rồi, các bạn bắt đầu thả những loại cá đẹp, cá đắt tiền các bạn vào rồi, thì các bạn có thể tìm cách là bắt những cái con bống vàng ra bằng việc đó là chúng ta đợi vào buổi tối, chúng ta soi đèn pin và chúng ta bắt này, hoặc là chúng ta lúc thay nước chúng ta tìm cách lùa bắt nó này. Các bạn có thể thả thật nhiều tép để chúng nó ăn những cái loại rêu tóc hoặc là rêu sừng hiêu. Và khi mà chúng ta thay nước ấy, thì chúng ta có thể đưa cái ống nước vào, chúng ta rà và chúng ta hút đi. Tất nhiên là làm thủ công như vậy cũng tương đối là mệt đấy. Một loại rêu hại mà nhiều anh em cũng rất là ức chế khi gặp phải loại này, đấy là loại người ta gọi là trùm đen. Cái rêu trùm đen này thì lại đặc trưng là thường các anh em khi mà bể của chúng ta đã ổn định rồi ấy, anh em bắt đầu lười thay nước rồi là trùm đen nó rất hay xuất hiện. Bởi vì là trùm đen này nó thường xuất hiện trong cái điều kiện nước mà mình gọi là nước pH thấp, nước hơi cũ một chút ấy. Tức là khi mà bể anh em ổn định rồi thì anh em ít thay nước. Thậm chí là có những anh em là 1 tháng không thay nước, chỉ có đổ thêm nước mới vào thôi ấy, thì trùm đen nó rất dễ xuất hiện. Đặc biệt ở những cái phần, những cái loại lá cây mà phát triển chậm, ví dụ như là dương sỉ này, giấy này, hoặc là ở trên lũa và đá này. Đó, như các bạn có thể thấy trong chiếc bể này trùm đen cũng bắt đầu xuất hiện rồi. Và khi trùm đen xuất hiện rồi thì thực sự là rất khó trị bọn đấy.
bởi vì là nó chả có con gì mà đi ăn cái chùm đen đấy cả, hoặc là ăn rất ít thôi. Tiếp theo nữa đó là nếu mà dùng hóa chất thì có thể diệt được chùm đen đấy, nhưng mà thuốc diệt rêu cơ bản mình hẵn hữu sử dụng, mình khuyên đấy là cực chẳng đã thì mới dùng. Còn khi mà các bạn đã dùng thuốc diệt rêu ở trong chiếc bể của mình rồi ấy, thì phải chấp nhận cái rủi ro là diệt được chùm đen, diệt được rêu hại, nhưng mà cũng diệt luôn cả một số loại cây thủy sinh của chúng ta. Còn câu hỏi nữa nào, đó là sao liễu lại phải cắt vậy hả anh? Của bạn có nick là Natchet. Vâng, thì mình cũng chia sẻ lại đó là không phải chỉ riêng liễu đỏ răng cưa đâu, mà hầu hết các loại cây thủy sinh thì chúng ta đều phải cắt tỉa. Cái việc cắt tỉa ở đây nó có một cái tác dụng là thứ nhất là chúng ta loại bỏ những cái lá cũ, lá già, lá xấu đi, và để chúng ta chọn lọc lại những cái phần lá đẹp, lá non, mướt mướt để chúng ta chơi thôi ạ. Tiếp theo nữa là liễu đỏ răng cưa, nó là một cái loại mà thường anh em sẽ cố gắng làm sao để nó tỉa nhiều ấy thì nó sẽ bò nhiều. Cứ những cái cây nào mà cây liễu nào nó đang lên ngọn to ấy, chúng ta cắt ngang ngọn luôn, thì sau đó nó bắt đầu nó đẻ các cái nhánh bò ra, bò khắp những cái phần phiến đá lũa của chúng ta để trông nó rất là đẹp. Còn về việc làm sao để liễu đỏ ấy, thì mình đã chia sẻ với các bạn trong một video, các bạn có thể xem ở cái phần giới thiệu của mình ở ngay phía trên đây thôi. Để có thể chia đỏ được thì nó cần những cái điều kiện cơ bản như là nhiệt độ nước phải mát này, rồi là đèn phải ánh sáng mạnh này, ánh sáng RGB này, CO2 căng này, tất cả chỉ cần như vậy thôi là liễu nó sẽ đỏ dần. Ngoài ra thì cũng phải nhấn mạnh thêm với các bạn đấy là chúng ta chơi làm sao chúng ta nên cân đối các loại cây ở trong bể. Nếu bây giờ vì là chúng ta làm cho cái liễu nó phát triển đỏ rực lên, nhưng mà những loại cây khác nó lại bị đen giữa hết cả lá đi do là chiếu sáng mạnh quá, kiểu như là dương sỉ nó bị đen lá đi chẳng hạn, thì nó cũng sẽ rất xấu. Nên là trong bể làm sao mình cứ cân đối cây cối nó lên căng khỏe mạnh là đẹp rồi, chứ cũng không nhất thiết phải ép đỏ cây thủy sinh quá mức làm gì cả. Cuối cùng thì mình sẽ chia sẻ với các bạn về câu chuyện liên quan đến câu hỏi của bạn Quang Vũ Nguyễn lại một lần nữa về vấn đề liên quan đến đèn. Tức là bạn ơi, chơi mấy cái cây dễ trồng như rong đuôi chó, đuôi trồn, la hán này, rêu ráy, dương sỉ, bèo các loại thì dùng đèn led hiệu gì, tên gì thì cây mới tốt. Thực ra là đã gọi là những cái cây dễ trồng đấy rồi thì các bạn có dùng bóng dạng đông thì nó vẫn cứ lên mà. Thế nên là các bạn hình dung ra như này này, ánh sáng thì nó rất quan trọng. Những cái đèn các hãng lớn đắt tiền ấy, thì họ nghiên cứu rất là kỹ lưỡng về mặt quang phổ này, rồi là chất lượng bóng của nó tốt, bền theo thời gian này, bởi vì một ngày mình sẽ bật tương đối là nhiều tiếng. Trong khi như là đèn phòng các bạn thì các bạn sẽ thấy là một ngày chúng ta cũng không bật liên tục, mà chúng ta bật cắt quãng nhiều, nên là nó cũng không bị tình trạng là đèn quá nóng, nên là tuổi thọ của đèn nó sẽ cao hơn. Còn đối với đèn thủy sinh thì ngày xưa như bóng T5 thì thường là được khuyên là cứ khoảng 6 tháng đến 1 năm là sẽ phải thay bóng một lần. Còn đèn led thì được quảng cáo là tuổi thọ tốt hơn, có thể lên tới 10.000 giờ. Thế nhưng mà vì chúng ta không có những thiết bị để đo, thế nên là chúng ta chơi kiểu áng tương đối. Các bạn cứ dùng những cái đèn led ở mức độ là cơ bản nhất. Ví dụ như là bóng T5 thì ít tiền chúng ta chơi cái bóng T5HO của Odyssey chẳng hạn. Bóng led thì có thể chơi những cái như kiểu là Aqua Blue này, hay là chơi những cái như là đèn Sima, RGB, anh em cũng chơi rất nhiều. Và mình thấy là cây cối đều có thể phát triển được. Còn nếu mà rẻ nữa thì chúng ta có thể là đi ra ngoài, chúng ta tự mua cái máng nhôm ở ngoài hàng điện về, sau đó chúng ta chế cái bóng tuyếp dạng đông vào chơi cũng vẫn được. Ngoài ra thì anh em bây giờ cũng làm đèn chế, đèn led nhiều phết đấy. Mình kể ra đây là mình cũng đã trải nghiệm được ít nhất là cái đèn led LOL của bạn Trần Duy Trí này, đèn led Jim của Jimmy Liu này, và mới gần đây nhất mình cũng mới được tặng một cây đèn của bạn Chu Văn Quang. Trông nói thật với các bạn không khác gì cây đèn WRGB2 luôn. Thế nhưng mà để có được những cái đèn chế mà đẹp này, cầu kỳ này, thì xin thưa với các bạn là giá của nó không hề rẻ đâu. Ví dụ như là đèn led LOL thì cho một cái đèn 60cm thì nó cũng rơi vào tầm khoảng hơn 1,5 triệu rồi. Còn cái đèn của Jim LED thì nó cũng rơi vào tầm khoảng 1,7 triệu, 1,8 triệu gì đấy. Còn một cái đèn mà như mình tham khảo cái đèn 90 của Chu Văn Quang vừa mới tặng mình ở đây ấy, thì giá thương mại sau này bản chuẩn được sản xuất ra để bán ấy, thì nó cũng phải rơi vào tầm độ khoảng 2,6 triệu, 2,7 triệu rồi. Nên là mình nhấn mạnh với các bạn luôn đó là các bạn cứ chơi theo điều kiện của các bạn. Các bạn mua những cái loại đèn ở cái mức giá hợp lý thôi thì chúng ta cũng sẽ thấy là chất lượng của nó vừa phải thôi. Và thường là cái chất lượng của đèn ấy mà
nó sẽ liên quan nhiều đến việc là đánh các cái cây màu đỏ này, hoặc là đánh những cái loại cây mà có màu sắc đặc biệt, nó tương đối là khó đánh màu như là bu xét chẳng hạn, thì mới cần có những cái loại đèn cầu kỳ. Còn nếu các bạn chỉ muốn chơi rêu này, giấy này, dương sỉ này, hoặc là những loại cây như kiểu rong la hán này, rong đuôi trồn này, thì thú thực với các bạn rằng là cứ ánh sáng trắng cơ bản là chúng ta đều có thể chơi được. Đấy, hoặc là những cái loại cây như kiểu là vế ốc xanh thì chơi được. Còn nếu mà chúng ta muốn chơi những loại vế ốc đỏ rực rỡ thì có lẽ là chúng ta cũng nên đầu tư một chút cho những cái bóng LED RGB, thì khi đó chúng ta sẽ có được những cái trải nghiệm tuyệt vời hơn. Và hôm nay thì video của mình cũng đã cố gắng là giải đáp một số câu hỏi và chia sẻ với các bạn về những kinh nghiệm trực quan của mình. Video của mình đến là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh và ấn vào nút chuông để có thể ủng hộ cho mình. Và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới. Xin chào tạm biệt.